và các bạn là trà sữa tươi trân châu đường đen. Thứ quan trọng nhất là sữa tươi. Nguyên liệu đầu tiên là một nồi nước có nước và một chén trân châu và một ly đường đen và một chén mật ong và một cái đồ lọc và một cái đồ mút và một cái khay để làm đá. Bạn nhìn nè, đầu tiên bật lửa lên rồi bật công tắc. Mẹ ơi, nước sôi rồi phải đóng nắp lại. Đúng, muốn nước sôi phải đóng nắp lại. Sau khi nước sôi thì sẽ đổ trân châu vào. Các bạn bấm vào đây. 1 phút. Chậm. 2 phút. Các bạn dùng muỗng để đảo. Sau khi các bạn đặt trân châu ở dưới nước đá thì các bạn cho đá và cho trân châu đừng dầu. Đây là mật ong, đổ mật ong vào. Thọ một miếng nha. Được á, xúc trân châu bằng có một cái muỗng có lỗ và đổ vào cái chén. Nếu như các bạn thích uống nhiều thì các bạn hãy chan dày. Các bạn sẽ cắt hộp sữa ra và đổ sữa vào. Nếu các bạn thích uống lạnh thì các bạn phải cho thêm đá. Ngon như chị mà trà sữa vậy á.